Trong đây dính con cá nâu nâu gì bông bông trong đây nè. Lúng là nước sâu dữ rồi. Lúng không? Đó, quá trời cá đó, cá gì quá trời đó. Tới không? Tới không? Tháp tới không? Tháp tới không? Ồ, dắt lưới của nó. Đèn giờ anh tháo chưa? Đục cái gì? Trời. Cái đó cái gì ta? Bông bông cái gì? Cá nâu. Cá nâu hả? Quá trời luôn, cá nâu quá trời ha. Đấy, cái này rác đi cá lắc lên tháo điên luôn. Lẹo rồi. Đây luôn. Quá trời luôn. Đó, vặn lưới đó. Nhiều đó về gỗng chết rồi. Để bữa nào kiếm mấy cây về dựng cái đám chạy rồi nhậu được. Quá trời nội ơi. Đầy nhóc vui á. Này là răng răng lưới theo phong cách Sài Gòn nè, dân Sài Gòn cho răng lưới. Cá nâu cá đói. Để lát nữa cạn chút xíu nữa cá ra dữ lắm. Cá trong còn nhiều lắm. Lùa ra. Để dành mai mai thả tiếp. Mới về làm gì mình phải thuê vậy? Ma chù vô sửa máy.